Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh CC Việt. Thì hôm nay team của mình sẽ làm clip nướng mực và nướng tôm nha mọi người. Thì theo yêu cầu của yêu cầu quá đồ biển nướng thì mình sẽ làm thêm một cái clip nướng mực và nướng tôm. Thì mọi người xem tiếp clip để biết anh em mình làm những món gì nha. Thì mọi người yêu quý anh em mình thì hãy cho anh em mình một subscribe, một like và một share, chia sẻ để cho mọi người cùng biết nha mọi người. Ok, hẹn mọi người ở phần tiếp theo. Ăn bậy. Thì đây là mực nha mọi người. Đây, anh em mình có chuẩn bị một thao mực. Đây, còn đây là mực để dùng để nướng. Mấy bạn Đó. Đây là tem đẹp trai. Tem đẹp trai tem mình đang trong công đoạn làm sạch nha các bạn. đó, anh em mình sẽ rửa sạch sẽ và để qua đây nha mọi người. Không quay tao mà. Đó. Wow, mực rất là to luôn. Cái này là để ra la le đây, đi ra ngoài. Đó, anh em mình sẽ giờ anh em mình sẽ rửa sạch sẽ, ướp gia vị, nướng cho mọi người xem nha. Vịt xô lan, vịt xô lan. Đây quá trời luôn, rất là nhiều luôn mọi người. Ok, Không quay mực à? Không quay tao. từ từ nhá. Nè, tôm nè. Đó. Đây. Tôm nhìn rất là tươi luôn nha mọi người. Nên mình sẽ ướp sạch tế. Tôm này mình mua một tuần trước rồi nghe các bạn. Đâu, tuần trước bảy. Nghe chứ không phải thoáng rồi chứ. Thoáng rồi. Thoáng à. Thoáng. Từ rúa luôn rồi. Anh em chưa nắng nha. Đây kiếm nhọn cơ. Lấy kiếm nhọn nha mọi người. Mọi người đi theo chân mình lên kiếm nhãn. Ui cốc nữa kìa. Có cốc nữa nè. Ủi nhãn nè. Ôi giờ leo qua được không? Được, leo mấy cái đòn gánh này, mấy cái đùi. Phê ta. Ok ok. Đạp mấy cái đinh này. Đây. Nhãn nha mọi người. Thôi đi ăn hải sản mà vô tình đi xuống gặp cái nhãn nhà bạn mình nữa. Đây nhãn nè mọi người. Nhưng mà trái nó cũng còn nhỏ chứ không chưa lớn. Đây nè. Đây nguyên chùm luôn nè. Đây chùm luôn nè mọi người. Rồi về quê chỉ có vậy thôi nha mọi người. Trời ơi. Này me nha mọi người, me chấm muối thì thôi nhức nách luôn á. Chú Năm có chăm mua bự bự không chú Năm? Bứt chùm trớ bự bự á. Cái chỗ nó hợp lý luôn á. Mồ. Ní à? Trớ nhỏ quá. Trớ ri mà đùa ăn thì thôi chứ. Đây này, có chùm ni trớ bự nè. Chùm ni trớ bự nè. Được không Xuân Lâm? Tới nhà bọn là cứ tới đi chứ đừng có. Ăn súng hớ súng nó mất công bị quýnh bờm đào nữa. Đây mình đã nha mọi người, nó hơi khó. Chiến quá trời luôn. Vất đi chiến cản mấy hơi lắm bọn. Chụp. Đây, giờ bạn mình sẽ dẫn mình ra hái mấy trái cóc nha mọi người. Cóc này nó cũng hết rồi nhưng mà cũng quá trời trái luôn nè. Đây. Cốc này mà chấm muối thì y xì. Ừ. Chú Năm hứa đi. Hứa chế thôi. Hứa thôi. Giờ chế vô ăn vui thôi. Chấm muối ăn vui thôi. Đây. Cốc quá trời cốc luôn.
Đây mùi cắt nè. Rồi, mời tất cả mọi người nha. Đây, đây là cốc nha mọi người. Đây, muối nè. Chấm vô. Đó, quét vô. Rồi, xin mời tất cả mọi người nha. Tôi cái sự ngu dốt nhất là ăn mà là gọt vỏ. Tôi mời mọi người nha. Muối nha, muối nha, muối nha. Ôi. Đã luôn á mọi người. Đây, xin mời tất cả mọi người nha. Đây. Dạ. Thôi, giờ mình quay lên ra ướp gia vị cho mọi người xem nha. Ok, giờ mình sẽ quay ướp gia vị nha mọi người. Ok, mình để này đã. Đây, sa tế nha mọi người. Rồi, thấy rồi. Này. Mượn kéo. Giới thiệu sản phẩm luôn. Mượn kéo đâu. Thì yếu quá rồi. Boa mẹ đã đâu biết bao nhiêu năm rồi. Xí thì nó luồn cũng được nữa. Đấy, y xì. Cái này bỏ ớt tiêu hành thêm nữa. Thấy sa tế là thấy được rồi. Không ca. Không ca à? Đúng rồi đó. Cứ là bỏ ớt vô. Có ớt bột ăn. Với hành tím. Họ chơi ớt tươi hồi vỏ mi chơi ớt bột. Khùng quá nè, ớt tươi ngát lắm. Đây. Có đũa không không? Đó, xì. Hãy quay cho mọi người xem nè, Trường nè. Đó. Đây là hải sản mình ướp sa tế nha mọi người. Đó. Dạ chung với hành Ướp sa tế lên. Rồi mình để cỡ khoảng 15 phút để cho nó thấm gia vị nha mọi người. Thấm xong rồi mình bắt đầu mình nướng cho mọi người xem. Đây. Thơm luôn á. Thì ai quý anh em mình cho anh em mình một subscribe nha mọi người, ủng hộ tinh thần cho anh em mình nha. Thì ok, và giờ mình sẽ để đây cho nó thấm gia vị rồi mình sẽ nướng cho mọi người xem nha. Ok. Thì ok, mình sẽ bắt đầu nướng mực cho mọi người. Đây, tôm với mực nè. Đấy, ướp bữa nãy giờ chắc cũng nửa tiếng rồi mọi người. Mình xào mực đồ dưới á. Đây làm việc nghe. Hãy luôn bữa đây mình review nướng con mực và độ gai gắt tay mẹ. Nướng với vip, phải không? Tại mực chung mà. Mình nướng hơi sọn đi. Hơi sọn đi, nướng hơi sọn đi chung. Xuống lấy cái tha đi Tư. Hãy tự review. đưa tiền để cái này. Đưa tiền để đi là cái chết đó à. Để xíu Chết bé à? rồi đó. Đâu gió hề. Đây, mực này mọi người, rất là to luôn nha. Mình ướp lâu lắm rồi á. Giờ nước này mọi người, nước lê láng luôn. Ớt rồi mình ướp rồi. Siêu cây luôn nha mọi người. Đó, xèo luôn. Quá tuyệt vời. Xuống lấy cây mình ra nè. Có cần làm. Chứ mình cần Vào cái đậu quá cái. Cái này mà không cá thì thôi luôn. Chỗ. mua ra cái bọt này. Y xì. Trừ một quýnh liên quân à bay. Y xì. Đi của quân lên. Chà. Xèo luôn á. Thì mình có đăng clip nướng sò mọi người. Thì có bạn bè anh em nói mình là nướng mực siêu cây đi. Thì hôm nay mình thực hiện clip cho mọi người nha. Đây, mực siêu cây. À. Tuyệt vời không mặt trời. Xì. Từ nhỏ theo Thì ai có
cái yêu cầu làm ẩm thực gì thì mọi người hãy bình luận ở phía bên dưới nha, để cho mình biết thì mình sẽ thực hiện nha mọi người. Nếu được thì mình sẽ thực hiện cho mọi người xem. vô mình là món gì À, vì có mập rồi đó cho bón nhò lùn và clip luôn. thì có em xin món nào đến luôn nhớ mà Nữa rồi. đi du lịch quay vlog á. Còn bút chứ. Đấy, rất là tuyệt vời. Quá nhiều. Đấy. Nhìn rất là ngon luôn nha mọi người. Đây là thau mình ướp nè. Ướp rất là thấm luôn á mọi người. Tôm, mực. Đánh với Trần Đăng ơi. Mọi người có thấy ngon không mọi người? Tuyệt vời luôn nha. Wow. Thì ok. Khi nào mình nướng xong thì mình sẽ quay tiếp cho mọi người xem nha. Ok, xin chào mọi người. Xin chào mọi người. Đây là mực nha mọi người. Đây là mực xào xả ớt. Đấy, mọi người thấy đã không? Rất là thơm luôn nha. Còn đây là mực hấp gừng nha mọi người. Đó, anh em mình sẽ ăn kèm với tương ớt. Rất là tuyệt vời. Còn bên này mình đang nướng mực và với tôm su cay nè mọi người. Đây, rất là thơm luôn nha. Tuyệt vời. Thì mọi người yêu quý anh em mình thì cho anh em mình một subscribe nha mọi người, để ủng hộ tinh thần anh em mình làm những clip hay hơn, chất lượng hơn cho mọi người xem. Thì đây mực mình hồi sáng có đi chợ với lại mua mực với mua tôm nè mọi người. Thì được chừng này anh em mình về làm cho mọi người xem. Đây siêu cây và đây là thành phẩm. Đó, mọi người có thấy tuyệt vời không mọi người? Đó. Nhìn rất là ngon luôn nha. Đấy. Ok. Cái mực này mình ướp sa tế nha mọi người, mình ướp sa tế siêu cay, sa tế nướng hải sản á. Xong rồi mình giả ớt với lại cho thêm chút gia vị vô cho nó hòa nguyện nha mọi người. Mình giả ớt rất là nhiều luôn. Để thực hiện một clip đúng siêu cay cho mọi người xem. Đây. Nước nó ướm ra luôn á mọi người. Cái đó được á, nó cuốn lại là được rồi. Đó, tuyệt vời luôn. Quá đã. Leo. Vô đi, ăn một con nữa đó. Một con vịt hết. Cho nguyên một con luôn, con chín luôn. Con bự cái bà. Đó. Easy. Không, nó cái dĩ á, Tôm nè. có cái râu á nó lọt xuống. Hay, tuyệt vời. Chà. Nhìn miếng mực rất là đã luôn nha mọi người. Đây là sống mình chưa ấy nè. Mình ướp 2 bịch sa tế luôn á mọi người. Đây siêu cay, mọi người thấy ớt không? Đây đúng chất siêu cay luôn nha mọi người. Rồi, còn đây là thành phẩm. Đó. Rất là tuyệt vời. Đây, anh em mình nướng nha mọi người. Đó, nướng được một dĩa rất là nhiều luôn nè. Nóng nè. Trong lúc nướng này mình sẽ review thử cho mọi người xem thử nha. Thì mình sẽ review thử con tôm nha mọi người. Đây, tôm nè. Đó, rất là đã luôn nha. Cái này là mình nướng siêu cay nha mọi người, rất là thơm luôn. Đây, mình sẽ lột ra nè. Nước con mực nó bắn nhiều. Đây, xin mời tất cả mọi người nha. Đây, tuyệt vời. Nó thơm mùi sa tế. Tuyệt vời. Tôm này thì nó ngọt, rất ngọt luôn.
Cay, nó thơm, ngọt của tôm, quá tuyệt vời. Thì mọi người nếu mà thích món này thì là làm thử ăn cho mọi người, rất là ngon luôn á, không phải là mình món gì mình nói ngon đâu, mà nó ngon thật sự luôn á. Đây, xin mời tất cả mọi người nha. Mình ăn mận mèo nó thèm của mọi người. Thì cái món này á, mà trời mưa hay là chiều mát á, mọi người nướng á, ăn thì thôi khỏi bạn nha, rất là ngon luôn. Thì đây quay cho mọi người xem dĩa tôm nè, đó, cay mực nữa nha, đó, mực nữa. Thôi Đó. chờ gì nữa. Đang nóng luôn á mọi người. Đây. Rồi ok, Trời. anh em mình sẽ tiếp tục vô bàn ngồi nha mọi người. Ok.